mai táng của đoàn Hồng Châu, pháp danh Đức Ngọc. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Tiếp Dẫn Đạo Sư A Di Đà Phật. Kính thưa chư vị và toàn thể bà con gần xa, trong mấy ngày vừa qua, từ lúc ông đoàn Hồng Châu pháp danh Đức Ngọc lâm chung cho đến buổi sáng hôm nay, quý vị đã thương tưởng quan lâm chủ trì các khóa lễ chú nguyện cùng luân phiên tụng niệm cho hương linh của đoàn được chóng vãng sanh, đồng thời với nghĩa tình bà con gần xa cũng đã lui tới cúng phổ biến, nhất là giờ phút này. Quý vị đã dành thời giờ quý báu đến tiến đưa đến đủ và tham dự buổi lễ tiếp độ cho hương linh của đoàn Hồng Châu pháp danh Đức Ngọc về nơi an nghỉ cuối cùng. Tất cả tình cảm cũng như quan cảnh của tang lễ hôm nay là một dấu ấn ân đức lớn lao đối với toàn thể tang gia hiếu quyến, nhằm tạ ơn muôn một ngày kính xưng chư vị cho anh cùng anh chị em hiền hiền hoan hỷ nhận trong một ngày của tam môn hiếu tử, ngõ hầu thê tử, dỗ về cháu con đền đáp ơn hiếu đạo. Thưa chư vị, cuộc hồng trần xoay vần biến đổi, kiếp thù sinh trôi nổi chuyển dời, từ vạn vật trong vũ trụ cho đến kiếp nhân sinh chúng sanh đều do quy luật vô thường thành trụ hoại vong mà biến dịch đổi đời. Đó là kim ngô ngọc luật trong pháp tạng của Đức Thế Tôn, được các thánh tăng kết tập. Chính lẽ thế mà hôm nay sau 82 năm hiện cõi trần ai, nay cụ đà nhắm mắt xuôi tay với tấm hình hài giá lạnh, tứ đại giai công hoàn về cát bụi của vòng sanh diệt, diệt sanh như linh tánh cùng nghiệt thức. Nếu biết quy hướng về lời kinh tiết độ, nương nhờ hồng ân và oai lực Đức Phật Di Đà tự nguyện để trong siêu sanh tịnh độ. Giờ đây trước cảnh tự diệt sanh ly, gia đình tan biến, sau khỏi cùng vui tin tin sắc hương, cảm cảnh phút giây trung thực một kiếp người. Nhưng người con Phật luôn luôn biết chuyển lòng quy lụy sụt sùi và nhất tâm hướng vào lời cầu nguyện tiết độ cho hương linh của Đức, cầu Đức Di Đà và theo hướng định của Địa Tạng Vương mà hương linh chống quy hướng về cảnh giới Di Đà. Kính thưa chư vị, trước khi linh thể của đoàn được nằm yên và đắp ấm trong một trí tại nghĩa trang này, tôi xin thay mặt cho tang môn hiếu tử mong quý vị hoan hỷ dành cho đôi phút để lược qua cuộc đời của cụ ông lúc sanh thiện hầu tiến diệt người quá cố về miền biên giới Vĩnh Hải. Thưa quý vị, vào năm 1933 tại làng Từ Hòa, xã Tư Nghĩa, Quảng Ngãi, cụ được thọ sanh trong một hoàn cảnh thật khắc nghiệt, dầu sôi lửa bỏng, chiến tranh ngập tràn. Người dân ở nơi đây luôn luôn sống trong cảnh thập thầm lo sợ, từng ngày từng giờ, nhưng phải sống phó mặc trong hoàn cảnh và cảnh nhờ ấm tổ tiên. Rồi ông bà cha mẹ gia đình cũng đều được vượt qua cuộc sống cứ thế với ruộng lúa nuôi dâu, vườn quanh với lũy tre làng, tình từ quê hương. Nhân già cũng đã lớn lên trong tình yêu thương nuôi dạy học hành của ông bà cha mẹ. Đến năm 21 tuổi, cụ ông được cử lên làm giáo viên dạy tại làng nơi làng, hầu giúp đỡ cái chữ cho con dân tộc thiểu số. Nhưng hoàn cảnh thật bất an lúc bây giờ không thể trụ yên, cụ đã theo anh em vào năm 1954 rồi cụ được làm cai thợ hồ tại nhà thơ Việt Rẫy. Cũng chính suốt thời gian ở đây,
Cụ đã gặp ý trung nhân, đó là bà Hồ Thị Xuân. Sau khi kết nghĩa phu thê đến năm 1961, gia đình lại dìu dắt nhau đến Bảo Lộc tìm kế mưu sinh qua nhiều ngành nghề. Đến năm 1993 với một tinh thần võ đạo muốn truyền thừa cho các lớp trẻ, ông làm mở lớp dạy võ, lấy tên võ đường là Kim Long Châu. Cùng với là phó chủ tịch hội võ thuật cổ truyền của tỉnh Lâm Đồng, cũng đã được cấp bằng tượng lục lão võ sư đoàn Hồng Châu. Suốt thời gian này cũng đã tỏ ra xuất sắc, góp phần phát triển phong trào võ thuật cổ truyền tại tỉnh nhà cho đến hôm nay. Nhưng cách đây hơn năm, lão Bình đã đến với cụ, rồi hơn 2 tháng nay cụ lâm trọng bệnh, vợ con yêu rể cháu chắc tận tình chăm sóc và thuốc thang. Lưu nghiệp sinh tử đến với cụ vào lúc 17 giờ 45 ngày 17 tháng 3 2014, tức là 17 tháng 2 Giáp Ngọ, để lại sự tiếc thương cho thế tử. Đây là một sự mất mát lớn lao đối với gia đình, hữu quyến và các đoàn, các môn đệ võ sinh. Trước khi dứt lời tiếng Việt tống chiến hương linh của đoàn, chúng tôi một lần nữa xin đáp tạ và thành kính tri ân chư tôn đức ban hộ trì, cũng như chúng Nhi Liên, chùa Phúc Huệ, thường tọa Thích Thanh Tân, trụ trì tổ đình Sắc Tứ Linh Quang Đà Lạt, thường tọa Thích Thiện Châu, trụ trì chùa Nguyễn Thủy Tân An, trường tiểu học Bạch Đàn, trường trung học cơ sở và trường trung học phổ thông Đống Đa Đà Lạt, Liên đoàn võ thuật cổ truyền Lộc An, võ đường Hắc Hổ, võ đường Tây Sơn Võ Đạo, tứ trụ võ đường và các đệ tử võ đường Kim Long Châu, cán bộ nhân dân bà con tổ 19 phường 2, thầy và các bạn cựu học sinh lớp 12 năm 79 và 80, câu lạc bộ thể hình, công ty văn hóa Bảo Lộc, công ty Đương Nguyên, công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo Việt Nhân Thọ, Liên Sổ, tập thể nhà trẻ, nhóm bạn của Hùng, các gia đình thông gia nội ngoại. Kính thưa quý vị, trong lúc tổ chức tang lễ không tránh khỏi sự thiếu vết, mong quý vị hoan hỷ niệm tình tha thứ cho. Nam mô Tiếp Dẫn Đạo Sư A Di Đà Phật.